CSGO xin được chào các bạn. Sau quá trình chuẩn bị rất mạnh tay của cả hai miền, sự đối đầu trực tiếp với các hoạt động chính trị kết hợp bạo lực ngày càng gia tăng. Để chống lại đàn áp, lực lượng Cộng sản toàn miền Nam liên tục tiến hành các hoạt động tuyên truyền. Họ tổ chức biểu tình chống việc thi hành nghĩa vụ quân sự cho chính quyền, tổ chức nông dân chống địa chủ thu tiền thuế đất, ám sát tiêu diệt lực lượng chỉ điểm, tổ chức nhân dân vây đồn, vây quận lỵ, tiêu diệt các khu dinh điền vân vân. Tình hình tại miền Nam, đặc biệt là ở nông thôn ngày càng bất ổn. Để đối phó, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa quyết định thử một lần chơi lớn với việc đẩy rất mạnh hoạt động chống cộng. Những biện pháp càn quét liên tiếp khiến lực lượng Cộng sản bị thiệt hại rất nặng nề. Trước tình hình đó, cuối năm 1958, những người Cộng sản tại miền Nam đã nhận được chỉ thị tạm thời hạn chế các hoạt động để giữ gìn lực lượng. Ngoài một bộ phận ra hoạt động hợp pháp chính thống, còn lại đa số rút vào căn cứ Đồng Tháp hoặc biên giới Campuchia để chờ thời cơ. Giai đoạn này rất nhiều người đã bị chính quyền bắt giam, một số khác mất tinh thần, giảm liên hệ với quần chúng, thậm chí khó khăn đến mức phải bỏ công tác, chuyển sang làm ăn kiếm sống. Lực lượng Cộng sản bị thiệt hại nặng, phong trào đấu tranh của họ tại miền Nam đi xuống. Để thay đổi tình hình, ngày 13 tháng 1 năm 1959, Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Việt Nam, sau này là Đảng Cộng sản Việt Nam, đã họp ra nghị quyết số 15 về việc tăng cường đoàn kết, kiên quyết đấu tranh giữ vững hòa bình, thực hiện thống nhất đất nước. Nghị quyết này chính thức phát động đấu tranh vũ trang toàn diện. Đến tháng 2 năm 1959, sau khi nhận được thông báo nghị quyết số 15, Xứ ủy Nam Bộ chỉ đạo các tỉnh tăng cường hoạt động vũ trang, hỗ trợ quần chúng nổi dậy, giành chính quyền ở nông thôn. Những người Cộng sản miền Nam đã thực hiện một số cuộc tấn công với quy mô trung đội hoặc đại đội vào các đơn vị quân sự của Việt Nam Cộng Hòa. Nhìn chung trong năm 1959, Quân Giải phóng miền Nam cố gắng tái hoạt động vũ trang dù gặp nhiều khó khăn. Hàng chục đơn vị chính quy đầu tiên của họ trong các năm 1956 đến năm 1959 có quân số thất thường, nơi nào cũng có hiện tượng đào súng lên rồi lại phải chôn súng xuống. Bên cạnh đó, phong trào đấu tranh chính trị và các hệ thống tổ chức đảng dần phục hồi, nhiều cơ sở quần chúng được xây dựng. Khách quan mà nói, những người Cộng sản miền Nam đã suy yếu rất nhiều so với năm 1955 nên cần sự hỗ trợ rất lớn từ miền Bắc. Đến năm 1960, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa công khai hậu thuẫn những người Cộng sản miền Nam. Lực lượng từ miền Bắc, trong đó có rất nhiều người miền Nam từng tập kết ra Bắc năm 1955, bắt đầu thực hiện chi viện tăng cường cho miền Nam. Thập niên 1960 là thời kỳ nở rộ của khối chủ nghĩa xã hội. Tại Đông Âu, hình thức kinh tế tập trung và kế hoạch hóa đang phát huy các mặt tích cực. Liên Xô sử dụng mọi nguồn lực để đạt được những chỉ tiêu kinh tế chính trị trong cuộc đua với Mỹ về vai trò lãnh đạo thế giới. Với quan điểm yêu là phải nói, đói là phải ăn, nếu còn lăn tăn thì phải đầu tư ngay vào khoa học công nghệ. Liên Xô đã chịu chơi rất mạnh tay khi phóng thành công vệ tinh nhân tạo đầu tiên của loài người và cũng là quốc gia đưa người đầu tiên vào vũ trụ. Vệ tinh Sputnik 1 của Liên Xô phóng thành công vào tháng 10 năm 1957, hoạt động trong 3 tuần trước khi pin của nó chết. Sau đó im lặng thêm 2 tháng nữa trước khi rơi trở lại bầu khí quyển. Còn phi hành gia đầu tiên trong lịch sử nhân loại thực hiện chuyến bay vào vũ trụ chính là Yuri Gagarin, người Liên Xô. Chuyến bay thực hiện ngày 12 tháng 4 năm 1961 trên tàu vũ trụ Vostok 1. Tính riêng trong giai đoạn này, đó là biểu hiện của một siêu cường đang có vẻ thắng thế. Hai sự kiện chấn động nói trên đã khiến người Mỹ hốt hết cả hoảng. Nó kích hoạt cuộc đua không gian, một phần của chiến tranh lạnh, buộc Hoa Kỳ phải tiến hành một loạt các cải cách khoa học trong giáo dục, khởi đầu cho kỷ nguyên chinh phục vũ trụ của loài người. Liên Xô và Mỹ, hai đối thủ về tư tưởng, sẵn sàng đối chọi nhau ở mọi vấn đề quốc tế. Và trớ trêu thay, Việt Nam lại là một trong những sàn đấu vượt xa cả tiêu chuẩn Olympic, khiến cả hai bên đều rất muốn thể hiện sức mạnh của mình tại đây. Liên Xô tuy cũng đã có vũ khí nguyên tử từ năm 1949, thế nhưng nếu nhìn khách quan toàn diện, ưu thế quân sự của Mỹ có phần nhỉnh hơn, nếu không muốn nói trắng ra là người Mỹ đang áp đảo trên nhiều phương diện. Liên Xô vẫn e ngại vấn đề quá căng thẳng với Mỹ. Vì vậy, giai đoạn này họ chỉ viện trợ cho miền Bắc ở mức vừa đủ để xây dựng một nhà nước xã hội chủ nghĩa.
Trong những năm đầu thập niên 1960, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Liên Xô, một chức vụ tương đương với Thủ tướng là Nikita Khrushchev, có quan điểm muốn chung sống hòa bình trong nền chính trị quốc tế, muốn có sự chung sống giữa hai nhà nước tại Việt Nam nên giúp đỡ quân sự khá hạn chế. Mặc dù vậy, với chủ trương giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, từ năm 1960, quân giải phóng ở chiến trường miền Nam phát động liên tiếp các đợt tấn công quy mô lớn, kết hợp đấu tranh chính trị với đấu tranh vũ trang mà cao điểm là phong trào Đồng Khởi. Phong trào này khiến chính phủ Việt Nam Cộng Hòa dưới thời Tổng thống Ngô Đình Diệm rất lúng túng trong việc lập lại trật tự. Đỉnh cao của phong trào là giai đoạn cuối năm 1960, một phần đáng kể của nông thôn miền Nam đã trở thành vùng do mặt trận giải phóng kiểm soát. Trong 2.627 xã toàn miền Nam, quân giải phóng đã kiểm soát và lập chính quyền tự quản tại 1.383 xã. Nhân đà thắng lợi, ngày 20 tháng 12 năm 1960, những người cộng sản và các tổ chức chính trị khác tại miền Nam đã thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam, bao gồm nhiều đại diện các thành phần tôn giáo, tầng lớp xã hội và các dân tộc khác nhau do những người cộng sản lãnh đạo. Đứng trước tình hình trên, tướng Maxwell Taylor được phái sang Sài Gòn để hỗ trợ gấp cho Việt Nam Cộng Hòa. Đến tháng 5 năm 1961, kế hoạch Staley Taylor, còn được gọi là kế hoạch chiến tranh đặc biệt, được công bố với việc sử dụng chủ yếu quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã được trang bị bằng vũ khí tối tân do Mỹ cung cấp và thực hiện các kế hoạch quân sự do Cố vấn Mỹ hoạch định. Hoa Kỳ cũng tăng thêm nguồn viện trợ kinh tế cho chính phủ Ngô Đình Diệm nhằm tăng cường lực lượng quân sự. Với khả năng cơ động cao, quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã giành nhiều thắng lợi lớn, đồng thời họ đẩy mạnh chính sách ấp chiến lược nhằm cách ly quân giải phóng với dân chúng. Lực lượng quân giải phóng miền Nam trong thời điểm này không còn đủ mạnh để mở các chiến dịch lớn. Nguyên nhân được nhận định là do sự đàn áp của chính quyền Ngô Đình Diệm cũng như không nhận được sự hỗ trợ nhiều về quân sự từ miền Bắc. Trước tình hình đó, quân tình nguyện miền Bắc đã hành quân vào Nam theo đường mòn Trường Sơn để tăng cường cho quân giải phóng tại đây. Tuy nhiên, trong thời kỳ những năm đầu thập niên 1960, các đơn vị tình nguyện từ miền Bắc vào chủ yếu phải đứng chân ở vòng ngoài để xây dựng các căn cứ quân sự phục vụ chiến đấu lâu dài. Sau gần 2 năm chiến tranh đặc biệt, với những tổn thất không hề nhỏ, cuối cùng quân giải phóng miền Nam đã đúc kết được những kinh nghiệm đối phó với chiến thuật trực thăng vận và thiết xa vận của quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Điều này đã tạo ra một trong những thắng lợi đầu tiên của quân giải phóng với trận ấp Bắc vào ngày 2 tháng 1 năm 1963 tại tỉnh Tiền Giang, khi mà lực lượng Việt Nam Cộng Hòa bị thiệt hại nhiều hơn so với lực lượng của những người cộng sản. Trong trận chiến đó, quân lực Việt Nam Cộng Hòa huy động một lực lượng gồm khoảng 1.800 quân thuộc Sư đoàn 7, một chi đoàn thiết giáp với 13 xe thiết giáp M113, 8 máy bay ném bom, 20 trực thăng vũ trang, 11 máy bay vận tải, 13 xuồng các chủng loại và một tiểu đoàn pháo binh. Lực lượng này do Cố vấn Mỹ chỉ huy. Quân giải phóng miền Nam có 2 đại đội bộ binh với khoảng hơn 300 người và khoảng 30 du kích ấp Bắc. Hầu hết quân số chỉ trang bị súng trường và lựu đạn. Vũ khí cỡ lớn duy nhất là một khẩu súng cối 60mm làm hỏa lực chi viện. Quân giải phóng đã áp dụng nguyên tắc ẩn nấp phục kích rất hiệu quả, chờ trực thăng tới gần rồi khai hỏa ồ ạt từ dưới mặt đất. Đến trưa ngày 2 tháng 1 năm 1963, họ đã loại khỏi vòng chiến 5 chiếc máy bay trực thăng. Những toán quân của Sư đoàn 7 Việt Nam Cộng Hòa tiến trước đã không kịp quay lại để cứu tổ lái trực thăng của họ. Đến 13 giờ, những chiếc thiết giáp M113 bắt đầu tham chiến. Quân giải phóng không có vũ khí chống tăng nên gặp rất nhiều khó khăn. Sau đó họ đã tìm ra chiến thuật bắn tập trung vào 2 điểm yếu trên xe thiết giáp. Đó là vị trí người bắn súng máy trên nóc xe hoặc bắn thẳng vào vị trí lái xe qua khe ngắm. Những người quả cảm nhất sẽ tìm cách tiếp cận ném lựu đạn lên nóc xe. Mỗi tiểu đội phải chọn một chiếc xe gần nhất để bắn tập trung, không để hỏa lực bị phân tán. Sau một ngày chiến đấu với 5 đợt tấn công bằng những phương pháp tác chiến hiện đại nhất lúc bấy giờ như thiết xa vận và trực thăng vận từ nhiều hướng, quân đội Việt Nam Cộng Hòa đều bị đẩy lùi.
Kết quả trong trận này, Việt Nam Cộng Hòa có hơn 86 binh sĩ tử trận, 108 người bị thương, 5 trực thăng và 3 xe thiết giáp bị phá hủy. Về phía Mỹ có 3 cố vấn thiệt mạng, 16 phi công và cố vấn khác bị thương. Đối với quân giải phóng miền Nam, họ tổn thất 18 người, 39 người khác bị thương. Sau khi tiêu diệt được khá nhiều lực lượng đối phương nhờ lối đánh phục kích, quân giải phóng nhanh chóng rút lui vào những cánh rừng, hướng về phía căn cứ Đồng Tháp 10. Ngoài ra, những người cộng sản còn tổ chức đánh phá các cơ quan hành chính của Việt Nam Cộng Hòa. Tính đến năm 1963, lực lượng du kích đã ám sát 6.700 người, thực hiện 18.200 vụ bắt cóc. Quân đội Việt Nam Cộng Hòa trở nên yếu thế, buộc phải lui về phòng thủ gần các thành phố lớn. Tháng 5 năm 1963 đã xảy ra sự kiện Phật đản tại Huế, làm chấn động toàn thế giới. Nó đã tạo ra phong trào phản đối sự kỳ thị tôn giáo của chính phủ Ngô Đình Diệm. Phong trào nhanh chóng lan vào Sài Gòn và rộng ra khắp miền Nam với đầy đủ các thành phần, ngay cả một số lượng lớn công chức và binh sĩ cũng tích cực tham gia đấu tranh. Báo cáo từ cả 4 quân khu trong quân đội Việt Nam Cộng Hòa gửi về đều nhấn mạnh đến tình trạng suy sụp tinh thần của quân nhân các cấp. Họ thậm chí trực tiếp ủng hộ phong trào đấu tranh của Phật giáo. Chính phủ Ngô Đình Diệm cũng đã có những cố gắng xoa dịu sự bất mãn, giải quyết những nguyện vọng của Phật giáo, thế nhưng vẫn không thể ổn định nổi tình hình và buộc phải dùng các giải pháp vũ lực, đưa binh sĩ tấn công phong tỏa chùa chiền, bắt bớ nhà sư, Phật tử và những người có liên quan. Cuộc khủng hoảng này khiến chính phủ Ngô Đình Diệm mất hết uy tín trong và ngoài nước, không còn được chấp nhận trong con mắt của nhiều tầng lớp xã hội miền Nam Việt Nam, đánh mất sự ủng hộ của đồng minh Hoa Kỳ. Đầu tháng 11 năm 1963, quân lực Việt Nam Cộng Hòa dưới sự chỉ huy của tướng Dương Văn Minh đã đảo chính lật đổ, sát hại hai anh em ông Ngô Đình Diệm và Ngô Đình Nhu, đưa ra xử bắn ông Ngô Đình Cẩn. Theo tài liệu được cung cấp bởi Thomas, một cựu viên CIA từng nhiều năm hoạt động tại chiến trường Việt Nam cho biết, chính phủ Mỹ đã đứng sau can thiệp vào hậu trường cuộc đảo chính và nó được gọi là việc thay ngựa giữa dòng bất đắc dĩ. Tài liệu này cho biết, từ tháng 10 năm 1960, CIA bắt đầu nhận thấy mầm mống nổi loạn chống Ngô Đình Diệm ở Sài Gòn ngày càng tăng. Ngày 3 tháng 10 năm 1963, tướng Dương Văn Minh bí mật gặp nhân viên CIA Lucien Carney. Tướng Minh nói ý định đảo chính và yêu cầu người Mỹ ủng hộ. Cuộc họp về vấn đề này vào ngày 29 tháng 10 năm 1963 giữa Tổng thống Mỹ với 15 cố vấn ngoại giao cao cấp và các chuyên gia an ninh hàng đầu đã không đưa ra được ý kiến thống nhất. Họ quyết định để đại sứ Mỹ tại Việt Nam Cộng Hòa tùy cơ ứng biến. Lucien Carney thông báo lại rằng chính phủ Mỹ sẽ không cản trở cuộc đảo chính, quân đội Mỹ cũng sẽ không bảo vệ Tổng thống Ngô Đình Diệm. Sau khi Tổng thống Ngô Đình Diệm bị sát hại vào ngày 2 tháng 11 năm 1963, một điều kỳ lạ là chỉ 20 ngày sau đó, vào ngày 22 tháng 11 năm 1963, Tổng thống Hoa Kỳ John Kennedy cũng bị ám sát trong một vụ án bí ẩn và loại bậc nhất lịch sử. Một cựu lính thủy quân lục chiến bị kết tội nhanh chóng với nhiều phản đối của dư luận. Có rất nhiều giả thuyết được đưa ra, trong đó có giả thuyết về quân sự cho rằng Tổng thống Kennedy có ý định rút sớm các khoản đầu tư quân sự vào Việt Nam. Rất có thể chiến tranh Việt Nam đã chấm dứt nếu Kennedy còn sống. Sau khi ông qua đời, Phó Tổng thống Johnson lên thay đã chủ trương leo thang vô cùng mạnh mẽ trong cuộc chiến ở Việt Nam. Tuy nhiên, mãi cho tới tận ngày nay, các giả thuyết vẫn còn gây nhiều tranh cãi. Ngay sau cuộc đảo chính đó, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa rơi vào khủng hoảng lãnh đạo trầm trọng, với 14 cuộc đảo chính khác liên tiếp đã xảy ra trong hơn 1 năm rưỡi, từ tháng 11 năm 1963 đến tháng 6 năm 1965. Trong giai đoạn khủng hoảng, nhiều lãnh đạo Việt Nam Cộng Hòa vẫn nói rằng họ có tham vọng Bắc tiến để thống nhất Việt Nam. Có thể kể đến như năm 1963, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã ra lệnh chuẩn bị kế hoạch Bắc tiến, tiêu diệt nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, thống nhất Việt Nam. Đến tháng 7 năm 1964, người đứng đầu chính phủ là tướng Nguyễn Khánh công khai tuyên bố sẵn sàng Bắc tiến. Tướng Nguyễn Cao Kỳ cũng khẳng định không lực Việt Nam Cộng Hòa đã sẵn sàng, nhưng kế hoạch này bị Washington từ chối ủng hộ nên nó không bao giờ được thực hiện. Nhiều chuyên gia cho rằng một lý do quan trọng là Mỹ lo ngại sẽ lôi kéo Trung Quốc tham gia, châm ngòi cho một cuộc chiến tranh hủy diệt trên toàn châu Á. Tuy nhiên, nhiều nhà quan sát khác lại cho rằng nếu đã có quyết tâm thống nhất Việt Nam thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa không cần phải trông đợi vào sự đồng ý của Mỹ.
Trong các năm 1963 và 1964, quân giải phóng miền Nam thắng thế đã tiến công trên toàn chiến trường. Đến tháng 12 năm 1964, họ tiến hành chiến dịch Bình Giã tại Bà Rịa, làm thiệt hại các chiến đoàn thiết giáp cơ động và các đơn vị dự bị chiến lược của quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Rất nhiều chiến thắng liên tiếp khác tại khắp các tỉnh miền Nam. Người Mỹ quyết tâm không bỏ cuộc tại Việt Nam. Năm 1964, quân đội Mỹ bắt đầu tính phương án chuyển sự chú ý từ miền Nam hướng ra miền Bắc nhằm chống lại sự vận chuyển quân đội và vũ khí từ miền Bắc vào, cũng như để đối phó với sự gia tăng chiến tranh của mặt trận giải phóng miền Nam. Trong năm đó, một sự kiện chấn động đã xảy ra khi phái đoàn quân sự cấp cao do Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ McNamara dẫn đầu đến thăm Việt Nam Cộng Hòa để hoạch định sách lược chiến tranh. Thủ tướng Việt Nam Cộng Hòa lúc này là tướng Nguyễn Khánh. Ông lên nắm quyền sau một cuộc đảo chính vào đầu năm 1964. Ngày 2 tháng 5 năm 1964, Nguyễn Văn Trỗi, khi đó là một thanh niên 24 tuổi, đã nhận nhiệm vụ từ tổ chức lên kế hoạch đặt mìn tại cầu Công Lý nhằm tiêu diệt phái đoàn quân sự chính trị cấp cao của Hoa Kỳ. Ban đầu nhiệm vụ được giao cho một người khác, nhưng anh đã xung phong đi thay vì vợ chồng người đồng đội đó vừa có con. Bản thân Nguyễn Văn Trỗi cũng mới cưới vợ được 10 ngày. Sự việc bại lộ, Nguyễn Văn Trỗi bị bắt bởi 2 sĩ quan cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa lúc 10 giờ tối ngày 9 tháng 5 năm 1964. Anh bị bắt giam, Tòa án quân sự Việt Nam Cộng Hòa kết án tử hình. Ngay khi biết tin này, nhóm biệt đội du kích quân chống chế độ thân Mỹ tại Venezuela đã đề nghị trao đổi con tin giữa một bên là sĩ quan Mỹ Michael Smolan bị họ bắt ở Caracas và bên kia là Nguyễn Văn Trỗi. Tuy hai bên đã thống nhất, nhưng sau khi Michael Smolan được thả, thỏa thuận bị xé bỏ và Nguyễn Văn Trỗi bị đưa đi xử bắn tại sân sau nhà lao Khám Chí Hòa lúc 9 giờ 45 phút sáng ngày 15 tháng 10 năm 1964 trước sự chứng kiến của rất nhiều phóng viên nước ngoài. Theo tờ báo Miami News Hoa Kỳ tường thuật, trước khi bị xử bắn, anh đã hô lớn: "Hãy nhớ lấy lời tôi, đả đảo đế quốc Mỹ, đả đảo Nguyễn Khánh, Hồ Chí Minh muôn năm, Việt Nam muôn năm." Sau khi phái đoàn Bộ trưởng Quốc phòng McNamara chốt kế hoạch, không quân Hoa Kỳ bắt đầu oanh tạc miền Bắc từ tháng 2 năm 1965. Mãi đến giai đoạn này, Thủ tướng mới của Liên Xô là Kosygin đã nhận ra những hành động quyết liệt của phía Mỹ, lập tức có quan điểm ủng hộ mạnh mẽ cho miền Bắc Việt Nam. Kosygin không ngại ra Hà Nội, ông chỉ cần có một lý do, và lý do thì cũng đã rất rõ ràng, đó là một lời mời ghé thăm Hà Nội vào đầu năm 1965 từ phía chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa để bàn vấn đề hợp tác. Sau một chuyến đi phải nói là rất được việc, tháng 2 năm 1965, Liên Xô đã ký với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa hiệp ước hỗ trợ kinh tế và quân sự Việt-Xô. Từ đó, sự giúp đỡ quân sự của Liên Xô cho miền Bắc ngày càng tăng, đóng vai trò rất quan trọng trong chiến tranh Việt Nam. Đây cũng là thời kỳ quân đội nhân dân Việt Nam được hiện đại hóa mạnh mẽ, trang bị các loại vũ khí mới, kể cả các vũ khí hạng nặng. Các binh chủng kỹ thuật được ra đời để đáp ứng chiến tranh hiện đại như là không quân, radar, tên lửa phòng không, vân vân. Quân đội nhân dân Việt Nam liên tiếp tiến hành các cuộc tập trận lớn với giả định đánh tiêu diệt quân đổ bộ đường không và chống xe tăng Mỹ. Thập niên này đã xuất hiện sự chia rẽ giữa hai cường quốc hàng đầu trong khối là Liên Xô và Trung Quốc về các vấn đề tư tưởng, đường lối cách mạng, đặc biệt là từ khi Liên Xô rút hết các cố vấn quân sự khỏi Trung Quốc sau năm 1960. Trung Quốc lúc đó đang cạnh tranh vai trò lãnh đạo phe xã hội chủ nghĩa với Liên Xô, cũng không muốn vai trò của mình kém hơn. Họ lập tức quyết định thử một lần chơi lớn để xem thế giới có ai trầm trồ không. Có những giai đoạn Trung Quốc viện trợ cho Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa còn mạnh tay hơn so với Liên Xô. Thậm chí Hiệp ước quân sự Việt-Trung còn được phía Trung Quốc cẩn thận ký từ tháng 12 năm 1964, sớm hơn cả thời điểm Hiệp ước quân sự Việt-Xô được ký vào tháng 2 năm 1965. Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chủ trương giữ quan hệ tốt với bất kỳ nước nào có thiện chí. Tuy nhiên, quan điểm của Hà Nội là không chấp nhận mọi sự can thiệp vào đường lối chiến lược của họ. Trên thực tế, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa rất quyết tâm trong việc tự điều khiển cuộc chiến, tự quyết định đường lối của mình, khi nào đánh, khi nào đàm phán, vân vân. Vũ khí nhận được chủ yếu là do đồng minh viện trợ, nhưng họ kiên quyết tự chiến đấu bằng đường lối và nhân lực của mình. Trong giai đoạn đẩy mạnh xây dựng lực lượng vũ trang, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa liên tục bị Mỹ tổ chức các chiến dịch chống phá. Ngay từ đầu năm 1961, Tổng thống Mỹ John Kennedy ký lệnh triển khai chiến dịch chiến tranh bí mật nhằm đẩy mạnh phá hoại cơ sở vật chất ở miền Bắc Việt Nam.
Chiến dịch này nằm dưới sự chỉ đạo của CIA sau được Lầu Năm Góc tiếp quản vào năm 1964 đã đề ra các biện pháp mà chủ yếu là sử dụng lực lượng đặc nhiệm của Việt Nam Cộng Hòa, đa số có nguồn gốc là dân từ miền Bắc di cư. CIA và đặc nhiệm Mỹ trực tiếp chỉ đạo, huấn luyện, trang bị, xây dựng các tiểu đội biệt kích nhảy dù. Các nhóm này thực hiện nhảy dù đột nhập vào miền Bắc, phá hoại cơ sở hạ tầng. Thế nhưng quá nhọ là đến năm 1968, các chiến dịch này buộc phải dừng lại do gặp phải những thất bại nặng nề. Số lượng biệt kích bị tử trận, bị bắt hoặc trở thành điệp viên hai mang lên tới gần 500 người, trong khi gần như không gây được thiệt hại gì cho đối phương. Riêng ngành công an Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nhờ vậy phát triển rất mạnh. Họ liên tục được trau dồi kinh nghiệm với 19 chuyên án, đã câu nhử bắt sống hoặc tiêu diệt hàng trăm biệt kích. Các biệt kích phần lớn bị bắt ngay sau khi nhảy dù. Một số khác thoát được nhưng không lâu sau cũng bị bắt do dân chúng địa phương phát hiện và thông báo cho công an. Về sau, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ McNamara và cựu tư lệnh các lực lượng Mỹ tại Việt Nam tướng William Westmoreland đã bị chỉ trích nặng nề vì chiến dịch nói trên. Chương trình này bị giữ kín suốt nhiều năm, về sau được tiết lộ trong cuốn sách của Sedgwick Tourism đang bán rất chạy trên cổng thương mại điện tử Amazon với giá chỉ 7,99 đô. Tuy nhiên phí ship hàng về Việt Nam là khá chát. Vì vậy bạn nào lăn tăn thì cân nhắc phương án, nhờ các bà con đã đọc rồi kể lại cho nghe để tối ưu chi phí. Tình hình tại miền Nam Việt Nam Cộng Hòa chỉ bắt đầu ổn định lại khi Ủy ban lãnh đạo quốc gia đứng đầu bởi hai tướng Nguyễn Văn Thiệu và Nguyễn Cao Kỳ lên nắm quyền điều hành từ tháng 6 năm 1965. Cũng trong tháng 6, sau khi nhìn nhận lại các thất bại liên tiếp trên chiến trường và tình hình chính trị rối loạn của Việt Nam Cộng Hòa, chính phủ Mỹ quyết định hủy bỏ kế hoạch chiến tranh đặc biệt, mạnh tay đưa quân đội Mỹ sang tham chiến trực tiếp để giữ miền Nam không rơi vào tay lực lượng quân giải phóng. Việc quân đội Mỹ trực tiếp tham chiến đã tạo nên một trong những giai đoạn ác liệt nhất của cuộc chiến tranh Việt Nam, được biết đến với cái tên Chiến tranh cục bộ. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho bạn. Hãy lựa chọn nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức. GHGO xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.